Thank you, Christopher. Thank you very much. Vâng, Always good to hear what you have to say and your kind words. và xin chào đón tất cả các bạn. Xin cảm ơn ông Christopher bởi vì mỗi lần được nghe cái sự chia sẻ của ông cũng như là những cái lời vô cùng tốt đẹp mà ông dành cho tôi. I think that as I've been sitting here looking at the picture I have on my Zoom account, I think I need to get a more current picture. Và khi mà tôi nhìn đến những các cái hình ảnh mà tôi thấy ở trên cái Zoom này, tôi nghĩ rằng là có lẽ là tôi cần phải có nhiều những cái hình ảnh hiện tại hơn nữa, đúng không ạ? I'm looking more like Nam, right? Tôi nhìn thấy giống như có vẻ nhìn hơi giống anh Nam rồi, đúng không ạ? But you know what they say? They say that if you're losing your hair, you must be growing in wisdom. Và thường các bạn biết không ạ, khi mà người ta nói rằng là mình bị hói, mình bị mất đi tóc, thì đó là khi mà mình phát triển lên cái sự gì ạ? Cái trí não cũng như là cái gì ạ? Cũng như là cái sự wisdom, tức là cái sự gọi là thông thái. So I just want to tell you, congratulations. I mean, Vietnam has had already such a great year. You're doing a magnificent job of leading, and I'm just so very proud of you. Just like Bobby Kim said and Christopher Kim said, we are so proud of you. We're so inspired by you. Và giống như cả tôi vẫn muốn một lần nữa nói rằng là thị trường Việt Nam của các bạn đã phát triển một cách vô cùng ngoạn mục, vô cùng là tuyệt vời. Và giống như ông Bobby Kim, giống như ông Christopher Kim nói và cả tôi nữa, chúng tôi vô cùng là tự hào về tất cả các bạn, vô cùng tự hào về cái sự phát triển của tất cả các bạn. Yes. One of the things I want to do tonight is, I guess this morning for you, is I want to ask you some questions. Và một trong những cái điều mà ngày hôm nay tôi muốn chia sẻ với tất cả các bạn vào cái buổi sáng sớm này, buổi sáng của các bạn như là buổi tối của tôi, đúng không ạ? Đó là tôi muốn hỏi các bạn một vài những các cái câu hỏi. Bobby said that he often gets asked the question, how do I become a diamond? Ông Bobby thì có chia sẻ rằng ông ấy thường xuyên nhận được một cái câu hỏi rằng làm thế nào để có thể trở thành diamond. And he said he didn't really know except for what he's been able to see with people who become diamonds is that they are recruiters. Và ông ấy trả lời rằng là ông ấy không thực sự biết, nhưng cái điều mà ông ấy chứng kiến tất cả những thủ lĩnh đã thành công được đó là gì ạ? Họ luôn luôn trở thành một cái người gì ạ? Tuyển dụng giỏi. And that's certainly true. That's true. Cái điều đó hoàn toàn đúng ạ, hoàn toàn đúng ạ. But the question I have for you is, why would someone join you? Và cái câu hỏi ngày hôm nay tôi có cho các bạn đó là tại sao những người khác lại muốn tham gia với các bạn? If you went out to talk with somebody about becoming a part of your business at Unicity, why would they join? Why would Và they nếu join? như các bạn đi ra ngoài, các bạn chia sẻ với họ, các bạn mời họ vào cái công việc kinh doanh với các bạn, thì hãy trả lời cái câu hỏi là tại sao họ lại muốn tham gia với các bạn. Do you know where you're going? Các bạn có biết rằng mình sẽ đi đâu không? Do you have such a clear idea, a clear vision of where you're going that you can explain it to them in such a way that they would like to join you? Các bạn có một cái ý tưởng vô cùng là rõ ràng, một cái chiến lược, một cái con đường đi vô cùng là rõ ràng để khi các bạn giới thiệu với họ, các bạn chia sẻ với họ thì họ ngay lập tức muốn đi cùng với các bạn hay không? In my many years in the business, the one thing I've learned is that people don't join the company, they join the upline. They join the sponsor. They join because of the sponsor's vision. Not because of the company, but because of the sponsor's vision. Và trong suốt
tất cả cái kinh nghiệm của tôi trong suốt rất là nhiều năm thì tôi phát hiện ra rằng người ta tham gia vào, người ta không phải tham gia vào một công ty, người ta tham gia vào là vì cái người apply, là vì cái người bảo trợ, là vì cái tầm nhìn của cái người apply và cái người bảo trợ. Và cái sự thật nó là như vậy ạ, người ta không tham gia vào vì người ta lựa chọn công ty, mà người ta lựa chọn cái người dẫn dắt, cái người bảo trợ và cái người gì ạ, tuyển dụng ra họ. We know this is true because we have leaders inside of Unicity that can recruit anybody. I mean, anybody. You put them in front of anybody, they'll recruit them. And we have other leaders who can't recruit anybody. I mean, you you could put them in front of somebody who's actually begging to join and they couldn't recruit them. Và cái điều này nó hoàn toàn đúng ạ. Bởi vì tôi nhìn thấy ở ngay tại Unicity chúng ta có những cái người thủ lĩnh mà họ có thể tuyển dụng bất kỳ một người nào, bạn đưa cho họ bất kỳ một người nào thì họ cũng có thể ngay lập tức tuyển dụng. Nhưng ngược lại cũng có những cái người mà gì ạ, mà không thể tuyển dụng được bất kỳ một ai, mà cho dù có người ngồi ở trước mặt và xin họ cho gia nhập thì họ cũng không tuyển dụng được. So my question is, why would someone join you? Vậy thì cái câu hỏi của tôi một lần nữa là tại sao một ai đó lại lựa chọn tham gia với bạn? Do you have something that they want? Have you built something into your business model that is so strong and so exciting that they just want to be with you? Or are you just relying upon the company or the products? Vậy thì các bạn hãy tự trả lời rằng các bạn có cái gì để mà họ muốn tham gia cùng với các bạn. Các bạn đã thực sự mà xây dựng được một cái chiến lược, một cái hệ thống hay một cái điều gì đó mà để gì ạ? Họ cảm thấy mỗi khi bạn chia sẻ với họ thì họ cảm thấy vô cùng là vững mạnh, vô cùng là hào hứng để được tham gia với bạn. Hay là tất cả những cái điều bạn làm là đang lệ thuộc vào công ty và trông chờ vào công ty và vào sản phẩm. I remember when I was a young distributor, it was a long time ago, so many years ago. Some of you were not even born when I was a young distributor. All right, but I remember. Và tôi vẫn còn nhớ cái khi mà tôi là một nhà phân phối vô cùng trẻ, một cái người vô cùng trẻ tại cái thời điểm đó, thời điểm mà tôi nghĩ rằng là rất rất lâu rồi, thậm chí có thể rất nhiều người trong số các bạn còn chưa được sinh ra. Thế nhưng tôi vẫn còn nhớ rất là rõ cái thời khắc đó. And I actually asked myself that question. Why would anybody join me? Và lúc đó tôi đã hỏi tôi một cái câu hỏi chính xác như vậy, rằng tại sao người khác lại muốn đi cùng với tôi? What have I got to offer anybody that would make them want to put their future into my hands? Và tôi có cái gì để khi mà tôi chia sẻ với họ, họ muốn đặt cái tương lai của họ vào trong bàn tay của tôi? I just really struggled with the answer to that question when I was a young distributor. I didn't have an answer. I would sit there. Maybe that's why I lost all my hair, because I'd sit there scratching my head saying, why? Why would they join me? Và cái câu hỏi đó nó thực sự đã khiến cho tôi trăn trở suốt những cái năm tháng tuổi trẻ của tôi. Và tôi cứ ngồi ở đó, khi tôi còn là một cái nhà phân phối vô cùng trẻ, tôi cứ ngồi ở đó để tự trả lời cho cái câu hỏi đó của mình mà tôi không trả lời được. Và tôi ngồi tôi suy nghĩ rất nhiều. Có lẽ hay là bây giờ tôi bị mất tóc, bởi vì là cái thời đấy tôi cứ ngồi tôi gãi đầu gãi tai để tôi nghĩ ra câu trả lời, nó nhiều quá cho nên bây giờ tôi bị như thế này. You know what I finally decided? Và các bạn có biết cuối cùng thì tôi quyết định như thế nào không ạ? I had to become the kind of person other people wanted to follow. Và tôi quyết định rằng mình phải trở thành một cái người mà tất cả mọi người đều muốn đi theo. I had to develop the skills of the business so good. I had to become so good at the skills of the business that other people would see me and say, hey, I want to be with that guy. I want to follow Và that guy. I want to be on that guy's team. và
tôi quyết định rằng mình sẽ phải đầu tiên là phát triển các cái kỹ năng kinh doanh của mình, phát triển các cái kỹ năng kinh doanh của mình tốt đến mức là tất cả mọi người đều muốn đi cùng với tôi, tất cả mọi người đều muốn tham gia vào với tôi. Người ta nhìn cái kỹ năng kinh doanh của tôi và người ta nói rằng là tôi muốn đi cùng với cái người đó, tôi muốn đi cùng với ông ấy và tôi muốn đi cùng với cái hệ thống của ông ấy. I remember one of the first meetings that I did. Và tôi vẫn còn nhớ cái cuộc meeting, cái cuộc họp đầu tiên mà tôi tổ chức. It was in the home of a friend of mine. Và nó là một cái cuộc gặp ở tại nhà của một cái người bạn của tôi. His wife didn't like me. Và vợ của cái người bạn đó thì không thích tôi tí nào. She didn't like her husband being in the business with me. Và cô ấy cũng không thích chồng của cô ấy làm cái công việc kinh doanh này cùng với tôi. And so here I was in the house with this man and about 5 or 6 of his friends. Và And his wife was in another room of the house, and she was going around and banging pots and making noise just to show that she wasn't happy with me being there. Tôi nhớ rằng là tôi ở trong tôi đến cái cuộc họp đó ở nhà của anh ấy cùng với khoảng 5 đến 6 người bạn của anh ấy, và chúng tôi ngồi ở trong một cái phòng để họp. Còn vợ của anh ấy thì ở cái phòng bên cạnh, và cô ấy cứ đập đồ này đập đồ kia, cô ấy cố gắng để tạo ra rất nhiều cái tiếng ồn để cho chúng tôi hiểu rằng là cô ấy không thích cái buổi gặp đó của chúng tôi, và cô ấy không thích chồng của cô ấy tham gia vào cái công việc kinh doanh này cùng với lại tôi. And I was so bad at doing meetings. I could tell it was bad. People were looking around, they were looking at each other. I started getting hot, I started sweating. I was just like, I was hoping, hadn't this ever get over? Và tôi nhớ rằng lúc đó cái cuộc meeting đó của tôi đã vô cùng là tệ. Tôi nhớ rằng là tất cả mọi người thì không có hào hứng gì cả. Mọi người cứ nhìn quanh quẩn rồi lại nhìn nhau, rồi tôi thì bắt đầu là toát mồ hôi ra, đúng không ạ? Đổ mồ hôi ra và nghĩ rằng là làm thế nào để cho cái buổi thuyết trình này nó trôi qua nhanh nhất có thể. So finally, thankfully, the meeting finally ended, and this friend of mine, his friends all left, and nobody signed up. Zero. Và cuối cùng thì tạ ơn Chúa, tạ ơn cuộc đời là gì ạ? Cái cuộc gặp đó nó cũng kết thúc, và tất cả các người bạn của tôi cũng như là bạn bè của anh ấy thì cười, và gì ạ? Không có một ai ký hợp đồng tham gia cùng với tôi cả. And I didn't even care. I was so glad that it was over. I was just like, oh, it's finally over. Và tôi cũng không quan tâm đến việc là không có ai ký hợp đồng, mà tôi chỉ quan tâm đến mỗi một cái việc đó là gì ạ? Là ôi giời ơi, cuối cùng thì cái cuộc họp này nó cũng qua rồi. And then this guy's wife walked into the room, and right in front of her husband, she said, that was terrible. Và cái người vợ của cái người bạn của tôi thì ngay lập tức bước chân vào phòng, đứng trước mặt chồng của mình và nói rằng là tệ quá. Yeah, you can imagine, I felt like I was about this tall. I was so small in my own eyes. I said to myself, why would anybody join me? I'm terrible. Và các bạn hãy nghĩ đến cái cảm xúc của tôi lúc đó. Tôi nghĩ rằng mình chỉ cao có ngần này thôi này. Tôi tự cảm thấy trong con mắt của tôi là một cái người vô cùng là bé nhỏ, một cái người vô cùng tệ. Và tôi lại hỏi mình rằng là nếu như tôi tệ như thế này thì tại sao người khác lại muốn đi cùng với tôi? But my friends,
I had a vision of what I could do. And so I said to myself, I don't care about tonight. I care about tomorrow. And I'm going to do whatever it takes to become so good at doing these meetings that people are going to stand up and give me a standing ovation when I get done with a meeting. Và các bạn có biết không ạ? Nhưng mà tôi không quan tâm, bởi vì tôi có một cái tầm nhìn nó đủ lớn đến mức rằng tôi biết tôi có thể làm được cái điều gì. Và tôi tự nói với chính mình rằng tôi không quan tâm đến buổi tối ngày hôm nay, tôi chỉ quan tâm đến cái tầm nhìn của tôi và những cái điều tôi có thể làm trong tương lai. Và tôi phải trở thành một cái người để mỗi một khi tôi đứng lên, tôi làm một cái buổi meeting hay một cái buổi thuyết trình nào đó, thì tất cả mọi người đều đứng dậy và vỗ tay, dành cho tôi những cái tràng vỗ tay, và họ thực sự muốn đi cùng với tôi. This was in 1990. Và đó vào năm 1990. Before the internet. Trước khi cả cái thời mà chúng ta có internet. Before the iPhone. Trước khi mà chúng ta có cả iPhone. But I went out and I bought something called the Sony Walkman. Và lúc đó thì tôi đã mua một cái thứ có tên gọi là Sony Walkman, đúng không ạ? Một cái gọi là cái đài Sony ạ. The Sony Walkman was a little cassette recorder about this big. Và cái Sony Walkman là một cái gọi là một cái đài cassette, nó to khoảng bằng ngần này. And it had a little clip on it. You could put it through your belt. Và nó có một cái dây đeo rất là nhỏ để bạn có thể đeo nó vào trong cái thắt lưng của mình. And I put that Walkman on my belt, and I got a little microphone with a cord, and I would clip it onto my tie. Và tôi đeo cái Walkman đó vào trong thắt lưng của mình, và tôi có một cái tai nghe nhỏ để mà tôi đeo cái tai nghe đó để tôi có thể nghe được. And I started to record every meeting I did from that night forward. Và cái đó nó cũng có một cái nút ghi âm, cho nên là tôi bắt đầu ghi âm tất cả những các cái cuộc meeting mà tôi trình bày bắt đầu từ cái thời điểm đó. I did that for years. Và tôi đã làm cái điều đó hàng năm. I still do it sometimes, where I will record my presentations and go back and listen to them, critiquing myself to make sure that I am as good as I can be. Và cho đến bây giờ thỉnh thoảng tôi vẫn làm cái điều đó. Tôi vẫn ghi âm lại tất cả những các cái buổi thuyết trình của tôi, và tôi nghe lại những các cái bài ghi âm đó để đảm bảo chắc chắn rằng là tôi đã thực sự thuyết trình một cách tốt nhất. Tôi đã thực sự nỗ lực thuyết trình một cách tốt nhất. I learned how to be a good speaker by being honest with myself and practicing it day after day after day. Và tôi đã trở thành một cái người thuyết trình giỏi, một cái người speaker vô cùng tuyệt vời, bởi vì tôi đã luôn luôn chân thực với chính mình, thẳng thắn với chính mình, và tôi đã học mỗi một ngày, và tôi đã cố gắng luyện tập mỗi một ngày. As I became better at the skills in the business, my business started to grow. People wanted to join me because they saw the skill and they said, I want that. I want to be like that. Và khi mà cái kỹ năng của tôi về kinh doanh nó phát triển, thì đó là cái lúc mà cái công việc kinh doanh của tôi nó cũng phát triển theo. Tất cả mọi người khi mà nhìn thì họ nói rằng là họ muốn cái điều đó, họ muốn tham gia với tôi bởi vì họ muốn cái kỹ năng mà tôi có đó. Now people started to say, well, can you get rich in this business? Và đó là cái lúc mà mọi người bắt đầu nói rằng là thế thì cái công việc kinh doanh này có thể giúp họ giàu được không?
And if I said, yes, you can get rich in the business, they might say, are you rich? Và nếu như tôi trả lời rằng là có, bạn có thể trở nên giàu có trong công việc kinh doanh này, thì họ sẽ hỏi tôi rằng, thế anh đã giàu chưa? And I was not rich yet. Và lúc đó thì tôi chưa giàu. I was too busy spending all my income on things to make me look rich. Và tôi đã thực sự là gì ạ? Ném tiền vào tôi đã bận rộn ném tiền vào những cái thứ mà nó khiến cho tôi trông có vẻ giàu. And so I decided if I was going to be a leader on how to be rich, I had to become rich. Và lúc đó thì tôi quyết định rằng là nếu như mình muốn trở thành một cái người thủ lĩnh mà có thể dẫn dắt người khác trở nên giàu có, thì cá nhân mình phải trở nên giàu có trước tiên. Do you know how you become rich? Và các bạn có biết làm thế nào để mình có thể trở nên giàu có không? It's very simple. Nó rất đơn giản. You make more money than you spend. Đó là bạn kiếm ra nhiều tiền hơn là bạn tiêu. But I see so many distributors who spend more money than they make. Thế nhưng mà tôi lại nhìn thấy quá nhiều những người nhà phân phối, những người thủ lĩnh tiêu nhiều hơn cái số mà họ kiếm được. They think they can fake it till they make it. Họ nghĩ rằng họ có thể lừa dối cái điều đó cho đến khi họ làm được, thực sự làm được nó. Đúng không ạ? Bác dùng cái từ là fake it until they make it, tức là gì ạ? Có thể lừa dối người ta cho đến khi mà mình thực sự trở nên giàu có. But the problem with that strategy is you can never fake out yourself. Và cái vấn đề đó là gì ạ? Bạn sẽ luôn luôn gì ạ? Tự lừa dối chính mình nữa. And one of the things that I've found about recruiting is people feel you more than they hear you. Và một cái điều mà tôi nhận ra trong cái quá trình mà chúng ta tuyển dụng đó là gì ạ? Mọi người cảm nhận bạn nhiều hơn là mọi người nghe bạn. And so I stopped spending money on things to make myself look good, and I started focusing on just being good and saving and investing money so that I actually did have money and could be rich. Và lúc đó thì tôi bắt đầu ngừng cái việc ném tiền vào những cái thứ mà để giúp tôi trông có vẻ là gì ạ? Tốt, nhưng mà tôi gì ạ? Không thực sự tốt. Và tôi đã làm một cái việc đó là gì ạ? Tôi đầu tư tiền vào những cái thứ mà khiến cho tôi thực sự tôi gọi là tôi tiết kiệm tiền, và tôi làm những cái thứ mà khiến cho tôi thực sự là gì ạ? Trở nên giàu có một cách đúng nghĩa và trở nên có tiền một cách đúng nghĩa. One of the biggest challenges we have in our business is we have too many distributors who think that they can talk people into doing something that they have never done. Và một trong những các cái vấn đề lớn nhất trong cái ngành này của chúng ta và những các cái trở ngại lớn nhất đó là gì ạ? Có rất nhiều người ta nghĩ rằng người ta có thể nói ai đó làm cái điều gì và chia sẻ với ai đó những cái điều mà người ta cần phải làm, nhưng trên thực tế thì gì ạ? Họ lại không làm. So step one in leadership is that you have to be out in front. You have to be the one who can do it better than the people you're trying to recruit. Vậy thì cái điều đầu tiên mà chúng ta cần phải làm đó là gì ạ? Chúng ta cần phải đi ra ngoài kia, chúng ta cần phải thực sự làm những cái điều mà gì ạ? Chúng khiến cho chúng ta trở nên tốt hơn những cái người mà chúng ta đang mong muốn tuyển dụng họ. This is so liberating. Và cái điều này nó thực sự là gì ạ? Vô cùng là tự do. You don't have to fake anybody out. Và nó khiến cho các bạn không cần phải gì ạ? Giả dối bất kỳ một ai cả.
You don't have to tell any lies. Và các bạn không cần phải nói một cái lời nói dối nào cả. If you're committed to being really, really good at the business, the truth is good enough. Và nếu như các bạn thực sự cam kết rằng mình sẽ trở nên giỏi trong cái công việc kinh doanh này, thì chỉ cần một cái sự thật như vậy là đã đủ rồi. And when you get a reputation for telling the truth, recruiting is easy. Và khi mà các bạn đã có được cái danh tiếng về cái sự thật như vậy, thì cái việc các bạn đi tuyển dụng người khác nó là cái điều vô cùng dễ. If you get a reputation for being the kind of person who is smart with money, guess what? People who want money are going to come to you because they want to be around people who are smart with money. Và các bạn hãy nghĩ xem ạ, nếu như các bạn là một cái người có cái danh tiếng rằng các bạn tiêu tiền và giữ tiền một cách vô cùng thông minh, thì các bạn sẽ dễ dàng tuyển dụng được những cái người mà gì ạ? Họ muốn có tiền bởi vì họ muốn trở thành một cái người, họ muốn ở quanh một cái người nào đó mà thông minh về tiền bạc, đúng không ạ? Giỏi giữ gìn tiền bạc, đúng không ạ? Thì cái việc đó các bạn tuyển dụng họ trở nên vô cùng dễ. If you get a reputation for being the kind of person who says whatever they want to say, who's always telling big stories about things, people may find you funny, but they won't want to join you. Và nếu như các bạn mà là một cái người mà nói những cái điều lớn lao, những cái điều to lớn, những các cái điều, những cái câu chuyện nghe có vẻ như rất là lớn lao mà gì ạ, các bạn cứ nói thôi, người ta sẽ thấy rằng là gì ạ, nó vô cùng là thú vị, nhưng mà họ sẽ không tham gia với các bạn đâu. In fact, just today, I got a text message from a man who has a reputation of being a big storyteller. Và trên thực tế ngày hôm nay thì tôi có nhận được một cái tin nhắn từ một cái người mà gọi là reputation, tức là cái danh tiếng của ông ấy là gì ạ? Luôn luôn nói những cái câu chuyện vô cùng lớn lao. And he says to me in the text, "Hi Stewart, so great to have you back." Và ông ấy nhắn cho tôi như thế này: xin chào Stewart, rất là mừng được nhìn thấy ông quay trở lại. I'm involved in the strategy surrounding a new business coming to Japan with a $1 billion company, and I'm the friend of the CEO's girlfriend. Và tôi thì mới được biết đến một cái thông tin về một cái công ty vô cùng tuyệt vời và nó mới tham gia vào thị trường Nhật Bản, và tôi rất tình cờ là lại là bạn của, và cái công ty này có quy mô cỡ ước hàng tỷ đô, và tôi rất tình cờ lại là bạn gái, là bạn của bạn gái cái người CEO của công ty đó. And he said, "Can you give me 20 minutes to meet with you?" Và ông có thể cho tôi 20 phút để chia sẻ với ông được không? Are you kidding? Và tôi nghĩ rằng là anh đùa đấy à? I mean, honestly, the CEO girlfriend? That's your strategy? Và tôi nghĩ rằng, tôi hỏi thực sự, thật đấy à? Chiến lược của anh là bạn gái của CEO ấy à? Thật đấy à? Anh đang nói thật đấy à? Delete. Because smart people don't do business that way. Và tôi ngay lập tức là gì ạ? Xóa luôn. Bởi vì gì ạ? Những người thông minh, người ta không làm kinh doanh theo cái cách như vậy. So when you look at your business, always look at yourself first. Vậy thì khi các bạn nhìn vào công việc kinh doanh, hãy luôn luôn nhìn vào chính cá nhân mình trước ạ. Every single one of you on this call today.
Mỗi You're một người trong good số các enough. bạn, mỗi một người trong số các bạn trong cái chương trình buổi sáng ngày hôm nay, các bạn đủ tốt ạ. You're good enough to recruit hundreds, even thousands of people just the way you are. Và các bạn đủ để có thể tuyển dụng hàng trăm hàng nghìn những người mà các bạn muốn, chỉ bằng cái cách là gì ạ? Mình là chính mình. Just by being yourself, just by focusing on getting better every day, you will find other people will say, I like that guy, I like that lady, they're honest, I feel safe with them. Và chỉ bằng cái cách các bạn là chính mình mỗi một ngày và thành thật với chính mình, thì các bạn đã đủ tốt để có thể tuyển dụng bất kỳ một ai. Và chỉ bằng cái việc các bạn mỗi một ngày gọi là thành thật với chính mình, trở nên tốt hơn một chút, thì các bạn đã có thể tuyển dụng được bất kỳ một ai. Bởi vì họ sẽ nói rằng là họ muốn tham gia với một cái người như các bạn, một cái người gì ạ, vô cùng là chân thành, một cái người vô cùng là gì ạ, thẳng thắn, và một cái người đủ tốt. Just be you. Hãy chỉ là chính mình. But be the best you can be. Hãy là chính mình, nhưng hãy là cái phiên bản tốt nhất mà mình có thể. And work hard on getting better every day. Và hãy nỗ lực mỗi một ngày để trở thành một cái phiên bản tốt hơn của chính mình. Be honest with yourself about yourself. Và hãy gì ạ? Luôn luôn thành thật với chính mình, và thành thật với chính mình một cách tốt nhất. If you need to get better on your recruiting, well, go practice recruiting. Và nếu như các bạn muốn trở thành một cái người tuyển dụng giỏi hơn, thì hãy đi ra ngoài và tuyển dụng mỗi một ngày. Hãy thực hành cái việc tuyển dụng mỗi một ngày. If you have to get better with your presentations on the product or the compensation plan, practice, practice, practice. Practice in front of a camera. Practice audio taping yourself. Practice, practice, practice. Và nếu như các bạn muốn trở thành một cái người thuyết trình giỏi về sản phẩm hay về cơ hội kinh doanh, thì hãy gì ạ? Thực hành, hãy làm nó mỗi một ngày. Các bạn hãy thực hành cái việc thuyết trình đó trước cái gì ạ? Trước máy quay, rồi là trước cả cái máy ghi âm. Hãy luôn luôn gì ạ? Thực hành và thực hành nó mỗi một ngày. Really important to use the upline as a role play partner. I cannot emphasize enough, your upline wants you to succeed. Go to them and say, can I role play with you? I need to get better at this. Let me practice with you. Và tôi muốn rằng mỗi một người trong số các bạn hãy gì ạ? Hãy trở thành một cái người thực sự là hình mẫu, hãy trở thành một cái người thực sự là tham gia vào cái việc đó. Và các bạn hãy nhớ rằng cái người bảo trợ, cái người upline của các bạn lúc nào cũng muốn các bạn thực sự trở nên thành công. Vậy thì các bạn hãy đi ra nói với người bảo trợ, nói với người upline của mình rằng là tôi muốn trở nên giỏi hơn, tôi có thể tham gia thực hành cùng với anh, cùng với chị trong cái việc này được không? Now, I want to jump into, do I have sharing ability? Yes, sir, you should. All right, let me see if this works. Yes, please. Okay. Hiện ơi, bác ấy share được màn hình đúng không em? Mm-hmm. Can you try, sir? I'm trying. Yes. Hang on a second. I don't have the best. All right. Now, are you seeing my screen? Yes, sir. Does it say how to stay in the growth mode? Yes, I do see it. All right, excellent. Okay. So, what I want to do is talk to you about something that I talked to Tung Sing about last week. Và ngày hôm nay thì tôi muốn chia sẻ với các bạn một cái điều mà vừa mới tuần trước tôi mới chia sẻ với chị Tương Sinh. Okay.
Right, back up. Okay. So there's fundamentally how can I get this down? Get rid of that. I apologize I need to practice on my technology, don't I? So, Xin lỗi các bạn, tôi nghĩ rằng là tôi phải thực hành công nghệ tốt hơn nữa đúng không ạ? All right, so there's really two aspects to our business, recruit and develop. Có hai cái phần vô cùng là quan trọng trong cái công việc kinh doanh này của chúng ta, đó là gì ạ? Tuyển dụng và phát triển. You're going to recruit first yourself. Đầu tiên các bạn phải tuyển dụng chính mình đã. And then you're going to develop yourself. Và sau đó thì các bạn phải phát triển chính mình. And then you're going to try to recruit somebody else, and then you're going to help develop that person. Và sau đó thì các bạn sẽ gì ạ? Tuyển dụng một người nào đó và giúp cái người đó phát triển. As you recruit and develop, you automatically go into the growth mode. Và khi mà các bạn tuyển dụng và phát triển như vậy thì các bạn tự động đi vào cái gì ạ? Vào cái trạng thái phát triển. Now, once you're in the growth mode, the goal is to stay there, to never stop growing. Và khi mà các bạn ở trong cái trạng thái của cái sự phát triển thì mục tiêu của chúng ta là luôn luôn ở cái trạng thái đó, không bao giờ bước ra khỏi cái trạng thái đó và không bao giờ ngừng cái việc phát triển. If you have the discipline and the wisdom to never leave recruiting and developing, your business will go up forever. Và nếu như các bạn có đủ cái discipline, tức là cái tính kỷ luật, và các bạn có đủ cái sự thông thái để các bạn luôn luôn ở trong cái trạng thái phát triển này, các bạn luôn luôn tuyển dụng và phát triển, thì cái công việc kinh doanh của các bạn nó sẽ luôn luôn liên tục phát triển và không bao giờ ngừng. But the biggest problem that I've seen, now keep in mind, I've been involved in the business since 1990. So 31 years. Thế nhưng cái thứ mà tôi đã trải nghiệm, một cái thứ mà tôi đã nhìn thấy trong suốt rất nhiều năm, kể từ năm 1990 cho đến nay, tức là 31 năm rồi. And I've seen this happen so many times. It's just such a tragedy when people are doing so good and they're doing it right and their business is growing, and then all of a sudden they decide they want to have an ego trip. Và cái điều này nó thực sự là một cái thảm họa, bởi vì tôi đã nhìn thấy rất nhiều những cái người thành công, những cái công việc kinh doanh thành công, và họ đã ở trong cái gọi là cái trạng thái phát triển như vậy, nhưng mà bỗng dưng thì họ lại quyết định rằng là họ để cho cái ego, tức là cái tôi cá nhân, cái sự tự cao cá nhân nó phát triển. They decide, whoa, I'm so good already, I don't need to grow anymore. I'm so good already, I don't need to recruit anymore. I'm so big already, I don't need to do what other people need to do. Và lúc đó là lúc mà họ quyết định rằng là tôi đủ tốt lắm rồi cho nên là tôi không cần phải tuyển dụng nữa. Tôi đủ tốt lắm rồi cho nên tôi không cần phải phát triển nữa. Tôi cũng đủ tốt lắm rồi, tôi giỏi lắm rồi cho nên là tôi cũng không cần phải làm những cái việc mà tất cả mọi người đang làm nữa. And so they go into management mode. Và đó là cái khi họ bước vào cái trạng thái management, tức là cái trạng thái quản lý. Now, management is a very important role. Các bạn phải biết rằng cái trạng thái quản lý là một cái vị trí, một cái vai trò, đóng một cái vai trò vô cùng quan trọng. LÄNH is our country manager and she does a great job managing Vietnam. Và ví dụ như chị Mai Lan là một cái người đại diện cho thị trường, đúng không ạ? Và chị làm rất là tốt cái công việc quản lý cái thị trường Việt Nam này. And Bobby Kim is a great manager. He's responsible for all of Asia Pacific.
Và hay là như ông Bobby Kim cũng là một cái người quản lý vô cùng tuyệt vời. Ông ấy là người chịu trách nhiệm cho toàn bộ cái khu vực châu Á Thái Bình Dương. And Christopher's a great manager. He's managing the whole company worldwide. Và hay là như ông Christopher Kim cũng là một cái người quản lý vô cùng tuyệt vời. Ông ấy là cái người chịu trách nhiệm quản lý toàn bộ thị trường của công ty chúng ta trên toàn cầu. But you as a distributor are not in management by design. You are in leadership by design. Thế nhưng các bạn với tư cách là một nhà phân phối thì các bạn không phải là những người gì ạ? Quản lý, các bạn không phải được gọi là dùng cái từ được thiết kế để trở thành những cái người quản lý, mà các bạn sinh ra để trở thành những cái người thủ lĩnh. We only have one country manager in Vietnam, but we could have a million leaders in Vietnam. Chúng ta có thể chỉ có mỗi một người gọi là gì ạ? Quản lý duy nhất, quản lý quốc gia duy nhất ở tại thị trường Việt Nam. Nhưng chúng ta có thể có hàng triệu những thủ lĩnh ở thị trường Việt Nam. But if you go into management mode, because your people see you as a leader, they will follow you into management mode. Và các bạn hãy nghĩ rằng nếu như các bạn rơi vào cái trạng thái quản lý thì các người downline của các bạn trong hệ thống của các bạn, họ không nhìn các bạn với tư cách là một người quản lý, họ nhìn với các bạn với tư cách là một người thủ lĩnh, và họ cũng sẽ đi theo các bạn vào cái trạng thái quản lý đó. And as they follow you into management mode, you're going to have a problem because your business is going to start going down. Và khi mà đội nhóm của các bạn theo các bạn đi vào cái trạng thái quản lý đó thì các bạn sẽ bắt đầu có vấn đề, bởi đó là khi công việc kinh doanh của các bạn đi xuống. Because you're not recruiting and developing anymore, and your people are not recruiting and developing anymore. Và bởi vì các bạn không tuyển dụng và các bạn không phát triển nữa, cho nên đội nhóm của các bạn cũng không tuyển dụng và cũng không phát triển nữa. And when your business starts going down, well, you have to make an excuse about why that's happening. You have to say, well, it's this problem, or it's that COVID, or it's this problem, or whatever. But you're now in excuse mode. Và khi mà cái công việc kinh doanh không phát triển như vậy thì đó là cái lúc mà các bạn rơi vào cái trạng thái gì ạ? Gọi là biện hộ, đúng ạ, biện minh. Và các bạn nói rằng là các bạn không thể phát triển được bởi vì cái lý do này, lý do kia, bởi vì Covid, bởi vì rất nhiều những các cái thứ khác. Và đó là cái khi mà cả hệ thống của các bạn cũng sẽ gì ạ? Rơi vào cái trạng thái gì ạ? Biện minh cho cái sự không phát triển của mình. And as you get involved in excuse mode, your people follow you into excuse mode, which pushes you into blame mode. Và các bạn thấy rằng là bởi vì các bạn là thủ lĩnh, cho nên khi mà các bạn ở trong cái trạng thái gì ạ? Gọi là biện minh như vậy thì toàn bộ hệ thống của các bạn cũng đi vào cái trạng thái đó cùng với các bạn. Và khi họ đi vào cái trạng thái đó thì là lúc các bạn rơi vào cái trạng thái gọi là gì ạ? Đổ lỗi. Now your business is just falling apart, and you have to blame somebody. It's the upline, it's the downline, it's the company, it's the products, it's it's Christopher, it's Bobby, it's LÄNH, it's the compensation plan. You've got to come up with somebody or something that you can blame because your business is just falling apart. Và các bạn thấy rằng khi mà các bạn rơi vào cái trạng thái đổ lỗi là khi mà cái công việc kinh doanh của các bạn nó hoàn toàn nó sụp đổ. Và vì cái công việc kinh doanh sụp đổ cho nên các bạn phải tìm một ai đó, một cái thứ gì đó để các bạn đổ lỗi, đúng không ạ? Các bạn đổ lỗi nào là do cái này, do cái kia, nào là do ông Christopher, do ông Bobby, do Mai Lan, hay là do chương trình trả thưởng, hay là do product, hay là do sản phẩm, hay là do công ty. Và các bạn liên tục đổ lỗi cho cái sự tan rã của cái hệ thống của mình. And if you keep going down that path, well, you're going to go all the way to the bottom. Và nếu như các bạn cứ đi theo cái chương trình như vậy thì các bạn sẽ rơi xuống tận đáy của cái sự thất bại. And you may say, well, Stewart, I think you're making too big a deal out of this, but I'm not.
because I've seen people who were diamonds and double diamonds and even triple diamonds who have lost their whole business because of this decision to go into management mode. Và các bạn có thể nói với tôi rằng là ông Stewart ơi, ông cứ làm quá lên, làm lớn chuyện lên chứ làm gì có chuyện nó đến mức tệ như thế. Nhưng trên thực tế đó là cái sự thật, nó đã diễn ra. Và tôi đã nhìn thấy rất nhiều những diamond, double diamond, triple diamond và họ hoàn toàn mất đi cái hy vọng khôi phục lại, vực lại cái công việc kinh doanh của mình chỉ vì một cái quyết định lúc ban đầu là họ rơi vào cái trạng thái quản lý. Now, isn't that sad that there could be somebody making 50,000 USD a month, 100,000 USD a month, and they can make the decision that will actually destroy their own business? I just think that is so sad. Và cái điều đó nó có buồn không ạ? Nó quá tệ, nó quá buồn đúng không ạ? Khi mà nhìn thấy một người nào đó có cái mức thu nhập 50.000 hay 100.000 đô một tháng mà rồi cuối cùng gì ạ? Phá hủy toàn bộ cái công việc kinh doanh của mình chỉ vì cái việc rằng là họ quyết định mình sẽ đi vào cái trạng thái quản lý đó. Fortunately, there's a way to get out of this trap, and that is to go back to recruit and develop. Và rất may mắn là có một cái cách để thoát ra khỏi cái bẫy này. Đó là gì ạ? Ngay lập tức trở lại với cái trạng thái của tuyển dụng và phát triển. If you simply say to yourself, every morning you get up and look in the mirror and you say, I want my downline to do exactly what I do today. And then you go do what you want them to do, your business will go back to growth mode and you will go back to having great success. Và các bạn làm cái điều đó bằng cách nào ạ? Bằng một cái điều đó là đầu tiên hãy, giống như là tôi đã nói lúc ban đầu, hãy tự tuyển dụng lại chính mình. Các bạn hãy mỗi một ngày đứng trước một cái gương và quyết định rằng là tôi sẽ quay trở lại cái trạng thái tuyển dụng và phát triển. Tôi sẽ quay trở lại cái trạng thái phát triển. Và tôi sẽ muốn tất cả mọi người trong đội nhóm của tôi làm chính xác những cái điều mà tôi làm ngày hôm nay. Và các bạn hãy đi ra ngoài, các bạn hãy bắt đầu gì ạ? Tuyển dụng, các bạn hãy bắt đầu khôi phục lại cái công việc kinh doanh của mình. Và đó là khi toàn bộ hệ thống của các bạn, họ cũng sẽ chính xác làm như vậy. Now, you may think to yourself, why is Stewart giving us such a downer of a training? This is so depressing. Và có thể khá nhiều người trong số các bạn lại hỏi, nó cũng hiểu làm sao ngày hôm nay ông Stewart ông ấy lại đào tạo chúng ta về những cái thứ mà nó gây tụt cảm hứng như thế này, những cái thứ này nó làm tụt cảm hứng quá cơ. And I'm doing it because you have been so successful. Và tôi làm cái điều này bởi vì các bạn đang vô cùng thành công. Because this sort of bad decision always happens after you have about a year of great success. That's when you start thinking, I'm good, I'm big enough, I'm okay, I got lots of money, I don't need to work anymore, I'll just make them work. That's when it happens. Và cái lý do tôi nói bởi vì cái trạng thái, cái chu trình mà tôi vừa mới miêu tả với các bạn, nó luôn luôn xảy ra vào thời kỳ khoảng 1 năm sau khi các bạn đạt được cái sự thành công. Đó là cái khi mà các bạn nói rằng là tôi tốt rồi, tôi giỏi rồi, tôi thành công rồi, tôi có nhiều tiền rồi, cho nên là bây giờ tôi vui mừng rồi, tôi cứ ngồi ở đây và tôi không cần phải làm gì cả, tôi để cho tất cả mọi người làm những cái thứ việc mà mọi người cần phải làm. Và cái chu trình mà tôi vừa mới tả với các bạn, nó xảy ra ngay sau khi chúng ta đạt được cái sự thành công. As I have looked at the great leaders that I respect so much, they all have one thing in common. Và khi tôi nhìn đến tất cả những cái người thủ lĩnh thành công mà tôi vô cùng là tôn trọng và ngưỡng mộ, thì họ có một cái điều chung rất giống nhau. They never ask their downline to do anything that they are not already doing.
Đó là gì ạ? Họ không bao giờ đề nghị downline của mình làm những cái điều mà họ chưa làm hoặc họ không làm. The great leaders always recruit more than they ask their downline to recruit. Và những cái người thủ lĩnh giỏi, những cái người thủ lĩnh vĩ đại là những cái người mà luôn tuyển dụng nhiều hơn cái số mà họ mong muốn downline của họ tuyển dụng. A few years ago, I had some big Korean leaders come to me to complain. They want to complain to me. Cách đây vài năm thì tôi có một cái người thủ lĩnh khá lớn ở thị trường Hàn Quốc. Họ đến họ nói chuyện với tôi và họ nói rằng họ muốn phàn nàn với tôi ạ. They said, you need to stop Jin Hee Park from recruiting. He's competing with us. This is a small country and he's already so big. Why does he keep recruiting? Tell him to stop recruiting. Và cái người đó nói với tôi rằng là ông hãy làm ơn bảo ông Jin Hee Park ngừng cái việc tuyển dụng lại đi. Ông ấy đang tuyển dụng quá nhiều và ông ấy cạnh tranh với chúng tôi. Cái đất nước Hàn Quốc của chúng tôi nó quá nhỏ và nếu ông ấy cứ tuyển dụng như vậy thì chúng tôi không còn ai để tuyển dụng cả. Cho nên ông làm ơn bảo ông Jin Hee Park là ông ấy đang cạnh tranh với chúng tôi đấy, ông ấy ngừng cái việc tuyển dụng lại đi. I said, you should get up and thank God every day that you have a leader who actually leads by example. Và tôi nói với cái người đó rằng là bạn nên đứng dậy và tạ ơn Chúa rằng bạn có một cái người thủ lĩnh tuyệt vời, một cái người thủ lĩnh mà luôn luôn dẫn dắt bằng việc trở thành hình mẫu. We are in the leadership business. We have to do it first, and then we can say, come on and do it with me. And then we'll have credibility. Then we'll have power. Then we'll have people want to be a part of our business because we're leading by example. Cái công việc kinh doanh này của chúng ta là một cái công việc kinh doanh bằng leadership, tức là bằng tinh thần thủ lĩnh. Chúng ta phải dẫn dắt đội nhóm của mình bằng cái việc chúng ta trở thành những các cái hình mẫu. Chúng ta phải làm cái điều đó trước, sau đó thì chúng ta quay ra, chúng ta nói với tất cả mọi người rằng là gì? Hãy đi theo tôi, đúng không ạ? Hãy làm chính xác những cái điều mà tôi làm. Đó là khi các bạn sẽ có uy tín, các bạn sẽ có sức mạnh và các bạn sẽ có cái quyền năng để có thể tuyển dụng bất kỳ một ai vào trong cái hệ thống của các bạn. Và đó là khi mà các bạn thực sự dẫn dắt bằng hình mẫu. Now, I just want to give you a little bit of my vision for Vietnam. Và bây giờ thì tôi muốn chia sẻ với các bạn một chút về cái tầm nhìn của tôi cho cái thị trường Việt Nam của các bạn. As you know, I've been to Vietnam many times. Các bạn biết rằng là tôi đã đến Việt Nam khá nhiều lần. And I loved every visit. Và cứ mỗi một lần đến thì tôi đều rất là yêu. Ho Chi Minh City is one of the few cities in the world where I can go and it feels like I've been plugged into the electricity grid of the city. I go, whoa, I am so energized because this city is electric. Và thành phố Hồ Chí Minh là một trong số rất ít những thành phố mà khi tôi đến đó, tôi cảm thấy như là mình được truyền điện, cảm thấy rằng là mình gần như là được truyền cái năng lượng. Mỗi một khi tôi đến và tôi bước chân vào cái thành phố đó thì tôi thấy giống như là mình đang được cắm vào một cái công tắc điện ấy. Là gì ạ? Tôi cảm thấy rằng là cả cái người tôi nó tràn đầy cái nhiệt huyết và tràn đầy cái sự hưng phấn. And even when I go to smaller cities, and when I go to the capital city of Hanoi, I feel the fire and the energy of the Vietnamese people. Và kể cả khi tôi đi đến những các cái thành phố nhỏ hay là đi đến cái thủ đô của các bạn, đó là Hà Nội, thì tôi luôn luôn cảm nhận rằng tất cả mọi người Việt Nam giống như là có một cái nguồn năng lượng vô tận. Tất cả mọi người đều sẵn sàng để bùng cháy. 20 years ago, when we first started working hard to build Korea, Korea was really not the world leader in anything
in those days. Cách đây khoảng 20 năm khi mà chúng tôi bắt đầu xây dựng thị trường Hàn Quốc, thì lúc đó Hàn Quốc chưa phải là một người dẫn đầu, chưa phải là một người anh cả của cái thế giới này ở bất kỳ một cái lĩnh vực gì. Vào cái thời điểm đấy, Hàn Quốc không là gì cả. But I could tell by watching the people that they were going to become world leaders because the people were smart and they were disciplined and they were hard workers. Thế nhưng mà lúc đó khi mà đến với Hàn Quốc thì tôi biết chắc một điều rằng một ngày nào đó họ sẽ trở thành một trong những anh cả của thế giới. Bởi vì tôi nhận thấy rằng người dân Hàn Quốc họ vô cùng là thông minh, họ vô cùng là kỷ luật và quan trọng nhất là họ vô cùng nỗ lực để làm việc. And look at Korea today. If there's anything being done, they're one of the top in the world at everything they do. Và hãy nhìn Hàn Quốc ngày hôm nay ạ. Bất kỳ một cái thứ gì mà họ làm ra thì cái sản phẩm của họ đều trở thành một trong những cái sản phẩm mà dẫn đầu trên thế giới. And Vietnam is going to blow right past Korea. Và Việt Nam sẽ là một cái quốc gia mà thổi bay cái quá khứ đó của Hàn Quốc. Do you know why? Các bạn có biết tại sao không ạ? Two reasons. Có hai lý do. Number one, you have more than double the Korean population. More than double. Đó là các bạn có cái dân số lớn hơn gấp đôi dân số của Hàn Quốc ạ. Các bạn hãy nhớ rằng dân số của chúng ta lớn hơn gấp đôi dân số của Hàn Quốc. Number two reason, and I think this is even a bigger reason, you are much younger than the Korean people. Và cái lý do thứ hai mà tôi nghĩ rằng cái lý do này nó là cái lý do lớn hơn, đó là gì ạ? Cái tuổi dân số của các bạn trẻ hơn so với Hàn Quốc rất nhiều. Bigger population, younger population creates dramatic growth. Và với một cái dân số lớn hơn và dân số trẻ hơn thì nó sẽ tạo ra một cái sự phát triển vô cùng là ngoạn mục. Already, Korea has a very high per capita income in the world. Very high, not the highest, but it's high, meaning they can afford to buy all of our products. Và các bạn biết rằng là tức là cái thu nhập bình quân đầu người của Hàn Quốc đã vô cùng là cao. Nó không phải là cao nhất thế giới nhưng nó cao đủ để có thể chi trả cho cái việc sử dụng cái sản phẩm của chúng ta. Vietnam's per capita income is very low right now. Thế nhưng cái thu nhập bình quân đầu người của Việt Nam thì vẫn còn rất thấp. And it is going to grow by 200, 300, 400, 500% in the next 10 to 15 years. Và các bạn hãy hình dung rằng nó sẽ phát triển lên gấp 200 lần, 300 lần, 400 lần, 500 lần trong vòng 10 năm tới. I don't believe Korea's per capita income will even grow by 20% in the next 10 years. Và tôi thì cho rằng là trong vòng 10 năm tới, cái thu nhập bình quân đầu người của Hàn Quốc không thể nào tăng quá được 20% nữa. So when you grow an economy and the income of the people in the economy by that much, that fast, it creates massive opportunity for people in our business. Và các bạn hãy tưởng tượng rằng là khi một cái nền kinh tế phát triển, một cái thu nhập bình quân đầu người phát triển nhanh và phát triển một cái cách gọi là theo cái con số lớn như vậy thì nó sẽ tạo ra một cái gọi là bác ấy dùng cái từ massive, tức là một cái một cái cơ hội vô cùng là khổng lồ và vô cùng là mạnh mẽ cho cái kinh doanh này của chúng ta. The psychology of the Vietnam business person is one of the strongest in all of the world. Và các bạn phải biết rằng là
cái gọi là cái công lý kinh doanh của một cái người Việt Nam, của cá nhân một cái người Việt Nam, nó mạnh mẽ hơn bất kỳ một cái sắc tộc nào trên toàn thế giới. If you will stay in growth mode for the next 5 years, you in Vietnam will be the number one country in Unicity. I'm making a prediction for you. Và nếu như các bạn giữ vững cái gọi là cái trạng thái phát triển này trong vòng 5 năm thì chỉ trong 5 năm nữa các bạn sẽ trở thành cái quốc gia lớn nhất của Unicity trên toàn cầu, và đó là một cái điều tôi hoàn toàn có thể khẳng định với các bạn. But you'll have to stay in growth mode. You'll have to be disciplined and not allow yourself to slide into management mode. Thế nhưng để làm được cái điều đó thì các bạn phải luôn luôn giữ mình ở trong cái trạng thái phát triển. Các bạn phải luôn luôn giữ vững cái tính kỷ luật của mình để cho mình không rơi vào cái trạng thái quản lý. Right now we're seeing exciting things happening everywhere in Unicity. Hiện tại chúng ta nhìn thấy những cái điều vô cùng là hưng phấn xảy ra ở Unicity trên tất cả mọi nơi. Japan is growing very fast now. Nhật Bản là một cái quốc gia cũng đang vô cùng là phát triển. The United States is starting to grow very fast right now. Và ngay tại Mỹ cũng bắt đầu phát triển quay trở lại vô cùng mạnh mẽ. We are seeing the Europeans and the people in the Middle East starting to grow very fast right now. Chúng tôi cũng nhìn thấy ở châu Âu và ở Trung Đông, đúng không ạ? Mọi người cũng bắt đầu phát triển một cách vô cùng là nhanh. But no one has a better opportunity than Vietnam over the next 5 years. Everything is coming together just like the sun, the stars, the moon, everything's lining up for you right now. You only get chances like this maybe once or twice in your lifetime. Và tuy nhiên thì không có một cái quốc gia nào có cái cơ hội khổng lồ và cái cơ hội tuyệt vời giống như là ở Việt Nam các bạn đang có bây giờ. Nó giống như một cái cơ hội, nó giống như là mặt trăng, mặt trời, tất cả những các cái vì sao đều chiếu sáng cho cái sự phát triển này của các bạn. Và các bạn hãy nhớ rằng các bạn không có đến quá 1 đến 2 lần một cái cơ hội như thế này trong suốt cuộc đời mình. In 5 to 7 years, your greatest window of growth will have already happened. Và chỉ trong vòng 5 đến 7 năm nữa thì cái sự phát triển lớn nhất nó sẽ xảy ra. Don't miss it. Và hãy đừng bỏ lỡ nó. You are the ones who are there now. You are perfectly positioned to be the ones who catch the wave and ride the wave right now. Và các bạn là cái người mà đã ở đó, đã nắm được cái khoảnh khắc để các bạn gì ạ? Ở trên cái ngọn sóng, cưỡi cái ngọn sóng đó và gì ạ? Và gọi là chinh phục cái ngọn sóng đó. You gotta be in the water. You've got to be on your surfboard. You've got to be paddling like crazy. You've got to get yourself stronger and better because you're already there. You're in the right ocean. You're in the perfect place right now. Và các bạn hãy nhớ rằng, hãy hình dung giống như là mình đang đi lướt ván, đúng không ạ? Các bạn hãy đắm mình vào trong biển cả. Các bạn hãy đắm mình vào những các cái con sóng. Các bạn hãy trở nên mạnh mẽ hơn. Các bạn phải chiếm giữ được cái tấm ván lướt của mình. Và các bạn hãy lướt. Các bạn hãy thấy rằng mình đang ở chính vào cái thời điểm tuyệt vời nhất và đúng nhất. So if I come to see you in 5 years and you're not a crown diamond or bigger, I'm going to say, you missed the wave. Và nếu như trong vòng 5 năm nữa tôi gặp các bạn mà các bạn chưa phải là Crown Diamond, tôi sẽ nói với các bạn rằng là các bạn bỏ lỡ mất cái con sóng vĩ đại này rồi. Because
I can promise you there will be crown diamonds in Vietnam. There will be global ambassadors in Vietnam. I promise you that's going to happen. I know it's going to happen. And not just one or two. We're probably talking about 10 or 15 or 20 of these very top positions right there in Vietnam. And why shouldn't it be you? Và tôi khẳng định với các bạn rằng chúng ta sẽ có gì ạ? Crown Diamond, chúng ta sẽ có Royal Crown Diamond và thậm chí cả Global Ambassador. Và tại sao nó lại không phải là các bạn? Tôi khẳng định với các bạn trong vòng 5 năm nữa chúng ta sẽ có những cái danh hiệu tuyệt vời đó, những cái danh hiệu mà phải nói rằng là cao nhất trên toàn cầu ở tại quốc gia của các bạn. Và sẽ không chỉ có 1 hay 2 đâu ạ, chúng ta sẽ có cả 10, 15, thậm chí là 20 những cái danh hiệu cao tuyệt vời đó ở tại Unicity Việt Nam các bạn. Và tại sao nó lại không phải là các bạn? Now, it's going to take discipline. It's going to take lots of practicing. It's going to take being smart, telling the truth, pushing yourself to go even when you don't feel like going. It's going to take all of that. Và các bạn biết không ạ? Nó sẽ đòi hỏi các bạn phải có tính kỷ luật. Nó đòi hỏi các bạn phải thực hành mỗi một ngày. Nó đòi hỏi các bạn phải thông minh. Nó đòi hỏi các bạn phải luôn luôn gì ạ? Thành thật. Và nó đòi hỏi các bạn phải luôn luôn nỗ lực và gì ạ? Thúc đẩy mình mỗi một ngày. Nó đòi hỏi tất cả những các cái điều đó cho cái con đường này. But if you can push yourself harder than you ever have for the next 5 years, if you can grow harder than you ever have in the next 5 years, you're going to live better than 99.9% of the people in the world live, because this is your moment. Và nếu như các bạn có thể thúc đẩy mình để phát triển mạnh mẽ hơn nữa, các bạn có thể thúc đẩy mình để trở nên mạnh mẽ hơn nữa, thì các bạn sẽ thấy rằng mình sẽ sống một cái cuộc sống tốt hơn 99,9% những người ngoài kia, bởi vì các bạn đang chiếm giữ được đúng cái khoảnh khắc tuyệt vời này. So pay the price. Vậy thì hãy chấp nhận trả giá. Do the work. Hãy làm việc. Ask for people to make a decision. Hãy gì ạ? Đề nghị mọi người đưa ra quyết định. Lead by example. Hãy trở thành một cái hình mẫu. Get up early, stay up late, push, push, push. Và các bạn hãy dậy sớm, các bạn hãy đi ngủ muộn, các bạn hãy liên tục gì ạ? Thúc đẩy, thúc đẩy, thúc đẩy. You're all so young right now. Các bạn đều vô cùng là trẻ. You don't want to have to be pushing when you're my age, right? Các bạn sẽ không muốn rằng đến tuổi của tôi các bạn mới thúc đẩy mình, đúng không ạ? When you're my age, you want to be living big. You want to be going in your Gulfstream jet. You want to be living house. You want to have your house in Palos Verdes. You want to have your house, you want to be living big, but only if you push hard now. Và ở cái tuổi của tôi các bạn sẽ muốn gì ạ? Các bạn sẽ muốn đi khắp tất cả mọi nơi, các bạn sẽ muốn trở nên tự do, các bạn sẽ muốn có nhà ở chỗ này, ở chỗ kia, các bạn sẽ muốn rất nhiều thứ, các bạn sẽ muốn một cái cuộc sống hoàn toàn tự do. Nhưng các bạn chỉ có thể có được cái điều đó nếu như ngay tại cái khoảnh khắc này các bạn hãy gì ạ? Liên tục thúc đẩy và thúc đẩy. You know, I talk about this and it makes me get excited. Và các bạn có biết không ạ? Chia sẻ cái điều này nó khiến cho tôi hưng phấn quá. Because I was lucky like you once. Bởi vì tôi đã may mắn giống như các bạn một lần trong cuộc đời mình. I signed up in 1990 when I was only 35 years old. I was young and I was in the right place at the right time. And I pounded that thing and I pounded that thing. And the rest of my life has been awesome because I owned it in that 5 years. Và các bạn có biết không ạ? Tôi đã vô cùng là may mắn bởi vì tôi quyết định ký với cái công việc kinh doanh này vào năm 1990. Khi đó tôi mới chỉ có 35 tuổi. Tôi trẻ giống như các bạn và gì ạ? Tôi đã bắt được cái khoảnh khắc đó và tôi đã nỗ lực phát triển, đã nỗ lực thúc đẩy liên tục. Và trong suốt sau 5 năm thì cái cuộc sống của tôi trở nên vô cùng tự do. Và bây giờ tôi sống một cái cuộc sống như thế này.
All right. Good to be with you. I love you all. I'm so proud of you. I gave you that talk because I want you to stay on it, but I am proud of you. I know you're going to be great. Và tôi vô cùng là cảm ơn tất cả các bạn. Tôi yêu các bạn rất là nhiều. Tôi chia sẻ với các bạn cái bài nói đó bởi vì tôi muốn các bạn sẽ luôn luôn ở trong cái trạng thái đó, và tôi muốn các bạn biết rằng tôi vô cùng tự hào và tôi vô cùng yêu các bạn. Thank you very much, sir. Thank you. You very much. See you again very soon. Thank Bye you bye. very much. Bye bye. Thank you, sir. Vâng, các bạn